mi nè, sinh ra em nâu nè, cái màu quá trời ngon rồi, cái màu quá trời đẹp rồi. Đây xin giới thiệu nè, đây là bạn mi, bạn mi, bạn có màu cà phê sữa nha, mà sữa nhiều hơn cà phê nha. Đẻ ra một em nè, cũng cà phê sữa mà cà phê nhiều hơn sữa khác, lý mẹ là sữa nhiều hơn cà phê. Em ấy tên là nâu, nâu mà mới mấy tháng tuổi đi Phúc? 8, 9 tháng chữ ở lâu chứ hả? 8-9 tháng tuổi, còn rất là trẻ, rất là xinh chơi, rất là dễ cưng. Quả nâu này có tính bao lần chưa? Đáng gì quá. Ê, ê, người ta còn fry trẻ, nhỏ. Đừng đầu độc em nha. Ủa, cái màu dễ cưng quá. Mê màu của nâu quá nâu rồi. Xinh quá. Xinh quá. Xinh quá.